Xin chào các bạn, hôm nay mình làm một món rất là đơn giản luôn. Đó chính là trứng chiên với tôm. Món này mình có thể là ăn vặt, ăn chơi được luôn ha. Bây giờ mình sẽ làm sạch tôm các bạn, bằng cách là bóc vỏ bỏ ruột đi. Mình chẻ cái sống lưng của nó ra, để lấy cái đường chỉ đen cho nó dễ ha. Mình cho vô một ít bột bắp. Mình sẽ rửa tôm với bột. Đây là cái cách mà mình hay sử dụng lắm các bạn. Rửa tôm với bột á, thì tôm nó không những sạch mà nó còn mềm mại nữa. Mình sẽ nêm vô cái phần tôm này với 1/2 muỗng bột bắp. Cái bột này sẽ giúp con tôm lúc mà mình chiên á các bạn, nó mềm bên trong mà nó giòn bên ngoài. Rồi khoảng 1/2 muỗng muối tiêu, 1/3 muỗng hạt nêm, một chút xíu thôi. Sau đó mình trộn đều lên, rồi mình để cho nó ngấm gia vị khoảng 15 phút ha các bạn. Tiếp theo á, mình đập vô trong đây 4 quả trứng. Nhà mình có 2 người cho nên ăn 4 quả là nó đều băng luôn, khỏi giành giật. Mình cũng bỏ vô trong đây một chút xíu muối tiêu, rồi thêm 1 muỗng nước tương. Cuối cùng là mình sẽ cho thêm 2 muỗng sữa tươi có đường. Sữa nó giúp cho trứng mềm và thơm lắm luôn các bạn. Mình cũng bỏ vô cái phần trứng này một ít hành cắt nhuyễn ha, vàng vàng xanh xanh cho nó đẹp. Rồi nổi lửa lên, cho vô một ít dầu ăn nè. Mình chiên tôm sơ sơ trước nha các bạn. Mình chiên mỗi mặt khoảng 30 giây thôi. Sau đó mình đổ trứng lên cái chảo mình mới vừa chiên luôn ha. Rồi mình xếp tôm lên trên. Mình đậy nắp lại và nấu trong khoảng 4 phút nha các bạn. Trên lửa nhỏ đến trung bình. Wow, đẹp quá các bạn. Nhìn thấy xinh xinh dễ cưng ha. Mình cắt thành mấy cái miếng nhỏ nhỏ như thế này, ăn cho nó dễ. Mời các bạn ăn với tụi mình ha. Trứng chiên tôm, nhìn đẹp không các bạn? Mời các bạn. Trứng thì mềm và thơm, còn tôm thì giòn và tươi. Tôm giòn giòn, trứng béo béo, nó cũng tươi nữa. Dạ. Ngon lắm các bạn. Nó phối hợp chung với nhau, ăn rất là ngon các bạn. Bây giờ tụi mình sẽ ăn chung với xà lách ha. Cái này cuốn với xà lách đó, ăn rất là ngon các bạn. Mời các bạn. Ngon quá anh ha. Ăn chung với xà lách đó, mình cảm giác là cái vị ngon á, nó nhân lên gấp đôi luôn các bạn. Các bạn ơi, hôm nay mình chỉ làm một cái món ăn chơi nhẹ nhàng như vậy thôi. Nếu các bạn thấy thích video này của tụi mình thì xin hãy nhấn nút đăng ký để ủng hộ hai đứa mình ha. Và tụi mình xin cảm ơn các bạn rất là nhiều vì đã theo dõi video tới đây. Bye bye.